Thành ra cũng có rất nhiều người trong những sự kiện mà lớn họ làm cái này nó rất là phiền. Làm cái này rất phiền, những sự kiện lớn họ vẫn làm cái này so đi way. Process of shaping and directing the hair into uneven pattern through the use of the finger comb and finger wave lotion. Người ta có thể dùng từ finger wave lotion hay người ta có thể dùng gel finger wave gel. Okay. Finger waving was on the rack in the 1920s and 1930s and continued to be popular on today's runway and in London. So in a very special event, they still use it. But daily, okay, no one wants this style, okay. Hàng ngày thì người ta thường không có dùng cái này chỉ những sự kiện đó. Thành ra, this is a very basic one. You have to learn how to do it. As far as I know, not many students like it because it's difficult. Khi mà dạy đây học sinh không có thích làm cái này, nó khó quá, học sinh không muốn làm. Nhưng mà nếu các bạn muốn cần thì các bạn phải học cái này nha. Kem tạo dựng sóng bằng ngón tay đó là finger wave lotion or gel. You can use gel too, okay? Makes hair pliable and holds it in place. So you do it when the gel is still wet, and then when you make it dry, and then it keeps the style for you. So we create the S shape with your fingers and lotion. Mình sẽ tạo cái tóc thành hình chữ S chỉ bằng ngón tay lượt với lại kem đó thôi. Okay. Make a carrier gum. Dilute it for use on fine hair. Pha loãng để dùng cho tóc mịn. Nếu mà tóc mịn thì các bạn mà cái cọng cái gel này nó cứng quá thì nó làm ấy thành tóc mịn người ta không pha cho nó loãng ra xíu. Concentrated for regular or coarse hair. Nếu mà cái gel này mà trên tóc thô hoặc là tóc trung bình thì giữ nguyên cái độ đặc của nó, nhưng mà nếu mà tóc mịn thì người ta pha loãng chút xíu với nước. Harmless to hair, no flex when dry. Cái loại này thì nó không có làm hại tóc và khi mà nó khô thì nó không có đóng vảy. Và avoid excessive amount, tránh dùng quá nhiều vì nó build up quá nhiều những cái đầu nó ngã không có thật. Nhưng mà nếu mà chúng ta dùng quá thì nó không có thật. So the amount of the gel or the lotion is important. If you too much, it looks fake. But if you don't use enough, and then it can't keep the warm. Okay. Look beautiful ha, nhìn cái này ra cũng rất là đẹp luôn. Rất là đẹp luôn. Marilyn Monroe cũng có những cái hình về kiểu tóc này rất là đẹp. Beautiful. So vertical. Bridges around up and down the head. Horizontal bridges are sideways and parallel to the floor around the head. Cái kiểu này các bạn hiện ra này nó là horizontal. Phải làm cái nếu mà đen đen cái kẹp tóc á, phải thu bỏ lại, thịt keo cho cứng. So this one is horizontal. Okay, so the ridges are sideways and parallel to the floor. Cái này là parallel to the floor. If the ridges go like this, right up and down, but most of people can use the horizontal. So for the finger waving, you have vertical finger waving and horizontal finger waving. Có nghĩa là những cái sóng chạy theo chiều dọc hay là những cái sóng chạy theo chiều ngang. And horizontal finger waving is more popular. Okay? I will ask you some questions. Okay, so what tool you need for finger waving? So what you need for finger waving? Các bạn cần những dụng cụ gì để làm Lotion, gel. What else? gel, Gel, lotion or gel. What else? Comb. What kind of comb do you need? the nail, let nail. The red tail comb or hair styling comb, and then you need brushes. And Yeah. you need what? Lower, pin, clip, Pin, clamp. Yes. Okay. Good. Thank you. and So hand. for the two, you need that? Huh? Yes. So it depends if the gland dry like this. Okay, show you again. This one dry, but you look at this one, it's still wet. It depends if you want it wet, you keep it wet or gel. But this one, okay, when it dry, then you make it a little bit Lotion. a little more beautiful, okay? But now they have different tools that you can do like this, and then you can create horizontal with the heat. It's faster.
Bên đây nó có những cái kẹp các bạn hơi cong cong, các bạn bấm dài bấm thành nó thành cái đường rất là dễ thương sơ sơ vậy thôi. เรียน Bấm ไปด้วย nhanh กัน hai cái giờ lên rất là đẹp luôn. Nó bằng cái bấm cái bấm giờ bấm một cái là xong chứ còn cái này thì nó sẽ không. From the paper. So this one we call the base. What is the base? Let me know what is the base. This one we call the base. So what is the base? Cái này được gọi là cái nền. Vậy cái nền là cái gì các bạn? The bed 17 pin curve and make up to 3 pin plus 2 pin Ramus. Analyst Ramus also. So this is the taxi. Singer. yes Yeah, this is the taxi. Yeah, the practical. Jocelyn. Yeah. Kim Thủy Nguyễn. Và Lily Thanh Bùi. Linh. Thế Học Lâm Nguyễn. Thế Học Lâm Nguyễn. Thị Tranh Nguyễn. Thị Tranh Nguyễn các bạn nào. Chị Tranh này, Tranh nói đâu rồi, kịp không? Chị Tranh nãy bấm chờ. Rồi Văn Hòa Đỗ. Đập giấy. Lên đập giấy nhận tiền của thông báo. Những bạn nào chưa có gửi cái practical system lập lên cho app principal. Anyone who hasn't put in the practical system. Con gửi chưa mà? Gửi lên. Không phải gửi cái chén lên. Can you check rate? What do you mean? Rate is Không có đây là Hoài. stationary, non-moving, rotation of curve. Non-moving So by the way, I will inform you. Which the area closest to the The scout. beauty box attending this Thursday. So 2 more days, okay. March 28 will be your next Zoom meeting. Please make sure you have the device that you are using for the Zoom meeting with your headphones and notebook and a pencil or pen. We will be meeting in the conference room at 9:45 a.m. What kind of meeting? I cannot follow you. Okay. So beauty box attending. Oh. Beauty box. So this Thursday, March 28, will be your next Zoom meeting. Please make sure you have the device that you are using for the Zoom meeting with your headphone and a notebook or pen or pencil. Yeah, on Thursday, 9:45. Okay, in the conference room. Okay. Và cái ngày thứ 5 tới này các bạn, đáng lý là thứ 5 vừa rồi nhưng mà họ cancel chuyển cái thứ 5 này thì đó là ngày 28 tháng 3 các bạn sẽ có cái buổi học Zoom với cái beauty boss. Cái beauty boss là các bạn biết gì không? Là tập làm chủ trong ngành beauty á. Thì đấy các bạn có nhu cầu cái này các bạn học đâu có lỗ gì đâu, các bạn vẫn được Ủa sao em mà liền đi? Thành ra biết đâu các bạn sẽ kiếm được cái chỗ thuê, họ hỗ trợ cho mình trong có tiền thuê, cái này mình có thể là bắt đầu một cái công việc gia đình. Thì các bạn sẽ chuẩn bị cho cuộc họp Zoom này thì các bạn phải có một học dụng cụ để các bạn sử dụng trong cái đó. Thì các bạn sẽ cần phải có headphone nè, vở, bút chì và bút mực, và sẽ bắt đầu từ 9:45 trong cái phòng hội nghị. Rồi, okay, continue with this one. What is the base? So the base is the area. The non-moving foundation for the curve. Như vậy cái đây là gì các bạn? Là một cái diện tích nhỏ nhỏ, một cái ô nhỏ trên cái da đầu của mình đó. Và trong cái ô đó chúng ta lấy tóc lên để chúng ta thực hiện một cái thì nó gọi là cái base, nó gọi là cái này. So for the base, it can be square. Cái base này các bạn, nó có thể là hình vuông, nó có thể là rectangle, nó có thể hình chữ nhật. It can be a triangle, nó có thể là hình tam giác, and it can be an arc, nó có thể là người ta gọi là hình cong, hình cánh cung vậy đó. Ok, hình cong, hình cánh cung, hình arc. Ok. What about stand?
So section of the pin curve stem between the in the blade. hair from Yes. the root until you have the curve around it. This is the stem. If the curve is on the base and then you have no stem. So in this case, the stem in from here and move until here. So you have stem until here. Okay. If the curve is right on the base and you have no stem. So if you create the curve that's right on the base, you have no stem, but you have another term on base. So on base or no stem, the same effect. Nếu các bạn để mà cái lọn này các bạn quấn cái lọn cho nó nằm lên trên cái này luôn thì lúc này nó có hai thuật ngữ để mô tả các bạn. Nó kêu là không có thân. Cái lọn uống của mình nó không có thân. Và khi nó không có thân thì cái lọn uống nó nằm trên cái nền. Không thân hoặc trên nền thì tạo ra kết quả rất là giống nhau, là cái curve của mình nó cứng và nó sát vào đầu. Còn nếu các bạn muốn cái curve nó lưng lửng, nó không có sát vào đầu thì các bạn làm long stem. If you want very low curve at the end, so you make long stem. You get it? Thành ra các bạn nhớ là phần nền thì các bạn có thể hình vuông, hình chữ nhật, hình bánh giác hay hình cánh cung. กวนตีน Còn cái เจ็บ thân เดี๋ยว nó โด có น thể là dài hay là ngắn. Mà cái lọn tóc Máy mình, phăng cái góc con này á, tiên cái gì thân này không? mà nó càng dài Cái liên thì cái lọn lăng uống tăng. mình nó càng quyện chuyển nên không dính sát cái đầu mà là uyển chuyển. Còn nếu mà cái góc này, cái thân này á, mà nó chỉ có nằm trên nền là nó cứng nhắc hơn. Cái lọn uống mình rất là cứng như đó. So this one we call circle. So normally if you want 1, 2 and a half, if you want to create one curve, so you have to make the hair on the rod 2.5 round to create a full curve. Nếu các bạn muốn tạo ra một cái lọn ong đầy đủ, các bạn phải tóc và quấn lên con rod 2.5 vòng. You know, like when the hair is short, how would you do it so that it's Okay. So she asked the question, if the hair is too short, how could we make it? So if the hair is short, we have to use a very small rod. So that, okay, you can complete 2.5 so it rounds. has to be 2.5 Yeah. to make one curl. Yeah, yes. It must be 2.5 rounds, okay, to make one. Yes. If you have short hair, you have to use a very small rod. If it's too short, then you can't do it. So- If it's too short, you can use the peak, and then you do with the peak. So let's go with like perms. You know, like the new style now for like the boys. It's that stupid mushroom head. So they want The rod. the rod. I call it mushroom head. So, like, how long does their hair have to be in order Yeah, around the to nose. get to the nose? Yeah, the nose. So not the, A little bit just deviate. How long? you know, but anybody want the hair a little bit over I here. know. So then their hair has to be here I think here. to here, I think here is enough. and then you do the roll. If you do like this horizontal, it does not create that one. You have to do vertically. Oh, it has to be vertical. Yes. For that mushroom head. Yes. cái buổi tối là em If you do vertical, then em the để quên cái hair quyển sổ cannot create that cái one. quyển sổ màu So xanh it has So I normally do cái my tập màu son. xanh Okay, I do em kẹp vertical. cái tờ giấy ấy trong Okay, cái sổ vertical. rồi my son Yeah. wants, and I'm like, Rồi đó là có thấy có sổ màu xanh. cái sổ màu Bà hỏi xanh là mấy tuổi tích bây giờ mấy đứa trẻ bây giờ nó hay làm cái đầu nó uống quanh và nó xù xù quanh. Nên nếu các bạn mà làm cái cái đầu sổ màu xanh em kẹp cái tờ giấy đó trong cái các bạn phải để vào cái tờ giấy học nè để lọt Hỏi cô thì nó mới đẹp. thì đó em mới Thì tùy người ta thấy sổ màu xanh. cái tập màu xanh đó được cái thầm màu xanh thì tùy là cái tôi nói là cái này tôi nói là cái kết quả như thế nào thì mình quyết định là mình đặt cái ống góc như thế nào. Đặt ống góc là quan trọng. Okay. permanent So if you have short hair, so make sure that you have to use the smaller round. Tóc ngắn thì các bạn phải dùng ống góc nhỏ để mà đặt đủ hai phần vòng. Còn trong trường hợp các bạn chỉ muốn lọn quăng sơ sơ thôi thì các bạn phải ống góc lớn. machine Nếu mà ống góc càng lớn thì lọn quăng nó càng lớn thì nó sẽ giảm ra. Còn nếu các bạn làm สองภาษา nếu mà những người สองภาษานะ ไม่ใช่ภาษาสองภาษานะฟังดี thì tùy mình ๆเดี๋ยววันนี้จะดัดผมทรงนี้ เขาบอกว่าขนาดนี้ดัดได้ Here, no stand. No stand. This one is no stand. No stand, it means that the curve is right on the base.
with the curve in right on the base and you have no stem, so it is the result. Nếu như vậy thì kết quả của mình là như thế này các bạn. Okay. Có gì này. And this one, half of the curve is on the base and half of it. Cái này á, thì là cái curve của mình các bạn đặt nó là một nửa ở trong cái nền và một nửa ở nằm ngoài nền. Thì nó gọi là half of base. Cái này là một nửa Hồi nãy chị bấm giờ trễ đúng ngoài không? nền. Các bạn thấy không? Tôi nói chị nghe. Thì cái này á, thì cái lọn quăng của nó Gì sẽ léo. Chị ghi Năng dương dương. cái lọn quăng của nó thì nó sẽ Mấy giờ sẽ rồi? Chị nói không bây biết giờ. Vậy giờ. nằm ôm ở trên cái da đầu. Ông bỏ lên đây rồi nè. And this one, full stem. Full stem means that go back to the full stem. This one is full stem. This one is full stem. It means that the curve is not on the blade. So this one is full stem. And this one is no stem, or we call on base. This one we call half stem or half base. Okay, các bạn không tìm cái câu 3 có loại. So On base and half base. degrees for each stem. So, No string. This one no. Cái phần kéo, yes. so what degree? No. Yes. This one. And this one half. Go with this one first. This one half. This If one you no. go with 90-degree angle, And this 90-degree one angle, full. so it will create half base or half stem. Nếu các bạn dựng cọng tóc lên trên da đầu mà nó 90 độ các bạn thì các bạn sẽ tạo ra cái lọn như thế này. And with this one, it must be 90 and 45. It means 135. Cái này các bạn phải đi là một góc 90 độ rồi các bạn phải nóng tiếp một chút nữa 45 Sẽ độ đi nữa, đúng có tăng 135 dần độ kiểu này. thì nó mới ra là on base. So normally if you follow the head direction, you can create on base or half base. If you follow the head direction, it's always off base. If you go 90 degrees, it's half stem or half base. If you go 145, you move up a little bit, it create on base. Okay. Như vậy cái tóc của mình thì mình dừng con tóc ra các bạn. Nếu các bạn follow cái cọng tóc chạy, các bạn cũng vậy, không bao giờ nằm trên on base hoặc là off base. Nó bao giờ nó cũng là full stem hết. Còn nếu các bạn dừng 90 độ thì cái lọn của bạn nó sẽ nằm một nửa trên nền, một nửa ra khỏi nền. Thì nó gọi là 90 độ đó. Còn nếu các bạn muốn làm on base hoặc là các bạn dừng con tóc lên 135 độ. So no stem is what? No stem. This one is we call no stem. It means that the full base. It means that the curve is on the base. It's called no stem. You can't see the stem here. So this one is the stem, but this one you can't see the stem. So this one we call no stem or on base. And that at what degree? 135. 135, and the second one is 90 degrees. If you go off base, means that you can do like the hand 90 direction. I think or that's 90. So the rod can be on the base. Nếu các bạn làm một góc dưới 45 độ thì nó sẽ off base. 180. No. This 180. 165. This 180. Thành ra khi người ta okay, I will ask you something. This one zero. So which 135. one 120. can create This the most 90. flexibility? Yeah. Cái loại nào 65. tạo ra 45. tính di động nhiều nhất? 20. Nhìn đi các bạn, which one? Which one create the most flexibility? Flexibility. What do you mean by flexibility? The most flexibility, which one? 90. On 85, base, 65. on base or half base? 65. On base 85, very 65, full 90. curve. It will be off base. It will be off base to create the most flexibility of the curve. Okay. So which one create the firmness of the curve? Cái nào tạo ra cái lọn quăng chắc nhất là nó nằm sát trên da đầu? The no stem curve. Là lò nào? 2 and a half. On base, off base hay là half base? On base. On base, so maybe on base. So what degree do you use apply when you put the rod on? 135. 135. Yes, 135. Nếu các bạn muốn cho lọn quăng chắc nằm ngay trên nền luôn và để vừa phải 135 độ thì nó mới lên được. That's how they call it. You want that mushroom head. Have any question?
no me because they cannot follow that Shaping for right the pink curve list. A shaping intersection of the hair that is molded in a circular movement in preparation for the formation Try of that the on my curve. outfit today. Tạo hình là phần tóc được tạo khuôn theo kiểu tròn tròn để chuẩn bị cho việc hình thành tóc lọc hoa. So in the space for the asthma of the hair. So what is shaping? Shaping ตอนนี้ is ห้า the มบูลลี่เรื่อง preparation อ้วน when you นะ put ตอนนี้ the rock on. กำลังเครียดเรื่องอ้วน ห้ามเลยนะ ถ้า If แก you บู want ลลี่เรื่องอ้วน the นะ big ฟิลขาด curve, นะ you have to use the big ตอนนี้มีแต่คนบอกให้ฉันล So ดกำลังเครียดเรื่องอ้วนอย่า the size of the curve is determined by the ทักกูเมื่อไหร่ size. กูล่างมาตบ But นั้น after that, the hair is long enough to put at least เรียก 2.5 โดน rounds. กดดัน Okay. Thì họ hỏi định hình là cái gì? Định hình là cái quá trình các bạn muốn tạo không phải tạo cái lọn như thế nào? đúng Các mà. bạn muốn tạo lọn lớn thì các bạn dùng cái rót lớn, các bạn muốn tạo lọn nhỏ thì các bạn dùng cái rót nhỏ. Các bạn muốn cái giật sống ngang thì các bạn đặt ngang. เดี๋ยวฉันจะตายก่อน Hình thành cái dạng thế nào thì các bạn đặt cái rót lên คน trên ไท đó. ย คน Và ไท đảm ย bảo ชอบ rằng กิ là น tóc ชา phải đủ dài để คน quấn tụ ไทย Còn nếu mà các bạn อ้วนผอมดำขาวมันเอาไปดิน Mà nếu ทา các bạn vẫn thể dùng cái paper để các bạn ráp lại đó, nhưng mà nó Bạn. vẫn rất là dễ dùng. Có Các liệu bạn không? không đủ 2,5 vòng. เขาเรียกว่า Hai เพื่อน vòng บ้าน thì ไม่ cũng มีอัน tạm จะ tạm, ทำ nhưng mà ไง dưới 2 vòng đấy các bạn เดิน ráp ผ่าน chặt บ้าน tụng ra. Nó เดิน rất ผ่าน là บ้านมันไม่ได้มันนินทาไงอยู่ต้องสวยเพอ Phải ร์ ống เฟ rất ก là เดิน nhỏ, ไป nhưng mà นี่ nếu แบ các บ bạn น้ำห không อม muốn ชุ cái ย lọn quá ตั้งแต่ nhỏ thì có một ท้าย cách บ้าน rất ยั là น tạm. หน้าบ้าน If you ยัน don't หมู่ want บ้า the น hair is short, but you don't want very small curve, so how do you do it? สงสัยจะต้องแต่งตัวเป็นนางนพมาศเดินตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านจนหน้าหมู่บ้าน Đó Không có gì một cái ý đi nếu vào. như hạn mình không muốn cái lọn quanh nó quá nhỏ nó kỳ mà nó thích, nhưng mà vẫn muốn nó to nhưng mà mình không đủ khả năng để mà quấn nó 2,5 vòng thì buộc mình phải dùng cái kẹp. เดี๋ยววันนี้จะดัดผมเรียนเรื่องดัดผมเลิกคบได้ยังไงอะไม่รู้จักมันอะรู้จักมันจะคบมันจะแรกเหรอไอ้พวกไม่รู้จักนี่แหละไอ้ตัวดีชอบพูด So shaping are either open or closed end. So this one is closed end and ไม่ this ใช่ one พี่ is คนเดียว open ที่คุย end. โทรบ้าน Các bạn thấy โทร cái บ้าน cái sụn nó mở hơn. Còn cái này nằm ở đóng bên trong. Cái này tôi là closed end and this one is open end. Okay. Khi các bạn làm thì nó có thể tạo ra những cái kết quả. ฟังรู้เรื่องไหมล่ะไม่นอนเหรอหมู Open and close center curve. Open center curve. Open Center Coast โอเค Cái này là cũng các bạn thấy nó hở gì không các bạn? Open center là mình mở ngay giữa. And this one close center là cái động. Đây nó động. Ở bên trong trung tâm nó động. Ok. จัดมันเลยออกจะสวย Curve and stand direction. ใครน่ะนะเจอคำแรกเลย ใครน่ะ นั่งหันหลังนั่น Cái อ้ว này น là แผะ cái cách พอหัน chúng ห ta น้า đặt มา ốc แต่หน้าก็สวยอยู่นะ tóc đi theo hướng tóc như thế nào? Forward movement. ก็ธรรมดาเดี๋ยวความอ้วน Reverse ความอ้วนของ movement. ฉันน่ะมันไปหนักหัวชาวบ้านไงตอนนี้ช่วงนี้อะ Upward movement. ฉันกำลังกุ้มใจอยู่เนี่ยความอ้วนหนักหัวชาวบ้าน Downward movement. Quấn ngược xuống bên dưới. นี่เก่งใจที่ Down ด่า down ให้ล้ม movement. เลย Chúng ta đi theo đường chéo. Clockwise đi theo chiều kim đồng hồ và counter clockwise sẽ đi ngược chiều kim đồng hồ. So here are the ความสวยของฉันก็ the เป็นหนักหัว direction ชาว that บ้าน you use when you put ความมี the ตังค์ของฉันก็เป็นหนักหัวชาวบ้านอีก or the finger. Đây là những cách các bạn xoay chuyển Cô dòng mi tóc tái, đi hướng nào mi các tăng bạn. lên thì chôn So, tay vậy của đó. mình, các bạn di chuyển đi hướng về phía trước, quấn ngược phía trước như này hay là quấn ngược về phía sau. Thì nhiều lúc các bạn nhiều người làm tóc mái người ta sẽ quấn xuống như này. Còn nhiều người tóc mấy người phụ nữ mà người ta gọi là tóc phi dê hay gì phi dê hay gì của quân tóc này là hơi mình đây kêu là phi dê gì của quân phi dê đúng không các bạn? Mấy người hồi xưa Việt Nam mình mấy người lớn tuổi có uống tóc sát cái đầu á gọi là gì phi dê đúng không? Thì quên từ đó tóc tém một cái uống sát cái đầu nó gọi là phi dê đúng không? Đúng rồi, đó là tóc tém mình ta uống sát cái đầu nên là phi dê.
thì người ta thường sẽ đi hướng ngược. Chúng ta thường thấy quấn hướng ngược phía sau này, chính là mấy người không để tóc trước, những người phụ nữ lớn tuổi chúng ta thường quấn ngược phía sau. Còn nếu người nào có muốn có tóc mái phía trước thì chúng ta quấn forward. If some people want to leave the leg and curve a little bit and then go forward like this. But very short layer hair they can do reverse. Upward, move up and downward, move down. And diagonal like this, you put the rod like this. And clockwise, you do like the rock direction. And counter, you do like this. Nhất là chúng ta làm thinker, you can do clockwise or counter clockwise. Ví dụ như các bạn uống tóc chẳng hạn, khi các bạn đặt ống uống cho các bạn uống, các bạn có thể quấn theo kiểu này. Hay là các bạn quấn theo kiểu này. Kết quả ra khác nhau các bạn. Nhưng mà nếu các bạn làm cái này bên này á, thì bên này các bạn có thể quấn ra đi trước như thế này. Bên này các bạn quấn này thì cái này các bạn phải quấn như này, chứ không phải bên trước bên sau ra hai cái tọt không có cân đúng. This one too. Here we have see rectangle. Rectangular base. Đây là một cái nền hình chữ nhật đây các bạn. Đây là nền hình chữ nhật. Và chúng ta sẽ đi hướng về phía đây và đặt cái này nó không nằm trên nền toàn bộ, nó nằm nó gọi là half nền, một nửa trên nền, một nửa nằm ngoài nền các bạn. Với cái lọn tóc này thì lọn tóc mình nó hơi lung chứ nó không có lọn cột. So with this one, we use the rectangular base, but this one doesn't have base, so the curve becomes simple. Okay? And we look at this one, cái này hơi bị dễ nè. One is square, and this one is only. Cái này là square và only các bạn. Only là nó ra very curve. Cái này ra cái curve rất là chắc. And this one is triangle. Triangle. Cái này là hình tam giác. Cái này người ta có thể dùng là picture đứng nè. This one is standing. And this one flat. บอกว่าพี่โม Cái เนี่ này ย là flat. กำลังคิดจะไปอยู่แต่ว่า Mình có thể làm cái picture bằng cách là ที่ไทยมัน 150,000 ที่นี่มัน300,000 Khi các bạn làm cái đứng á, thì cái tóc mình nó sẽ phồng hơn. So if you use the standing picture, so the result 9,000 เหรีย is ญ a little bit bigger hairstyle. กลับไปที่ And ไทย this ก็ one แค่ a little bit 150,000 flat. Cái này thì nó nằm. ใคร Mà ก็ cái này 4,500 đối với những người mà ít tóc các bạn nên dùng cái nào sâu cua, very less hair. สวยอบอุ่นซะ You should use the เดี๋ยวเขาจะคิดว่า เขาไม่เรียกที่แก้วแล้วเขาจะเรียกแม่แก้วอะไรเนี่ย cái đứng hay cái nằm, cái standing. So it depends on how much hair the woman has. So if she has very little hair, so you should use the standing one. So maybe less hair women, they want the roller set. Okay. So with the very less hair, so this section you have to use very little hair, so that you can put more rock on it. If a little bit more hair, you can get a little bit more hair on the rock. Nói chung cái này rất là linh động các bạn. Nếu mà mình hiểu được thì nó tạo hiệu quả rất là đẹp. Nếu mà tóc mà đã ít rồi ha, các bạn chia cái đầu của chính cái cục roller thì nó không thể nào nó tạo được cái kiểu đẹp. อันนี้เป็น Ở กา đây ร những người ta biết á, mình lấy một lần tóc เป็นการ cho nó nhiều ม้วน rock. ผม Cái rock thì แบบสมัยก่อน nó mới lên được phần. Rồi, this one is rectangle. Thisม้วน one is ด้วยน้ำมัน arch cake. แล้ว Các ก็ bạn โย thấy lấy น cái hình cong. Rồi cái này nó có thể lấy cái hình cong cái này tí. Rồi nó lấy hình cong tí. So this is the arch cake. ใครมาร้องเพลงนี้ว่าอ้วนแล้วมันหนักหัวใคร Là ngoài ba cái dạng nền này thì còn dạng ไม่ này nữa. ตรงที่ระบายสีน่ะดูนะดูอันนี้ Rồi, แล้วก็ดูบนกระดาน ribbon มันอันเดียวกัน và ก็เลยไม่เขียน ก็เลยเลือกที่จะมามาร์กตรงนี้ใจยัง ถ้ามันอันเดียวกันน่ะก็จะมามาร์กไม่ได้บอกว่าไม่เอาข้อสอบหรือไม่เอาข้อสอบ ribbon. One important technique to learn is called ribbon, which involves forcing the hair between the tongue and the back of the comb to create tension. You can also ribbon the hair by pulling the thread while applying pressure between the tongue and index finger out towards the end of the strand. What number? This is the 449. Carve or sculpture curve,
slides from the shading and form without lifting the hair from the head are referred to as cow curl, 17 also known as butter curl. tóc này các bạn có nhìn cái này các bạn biết người ta gọi là những cái lọn thắt tóc mà điêu khắc á, hay là lọn tóc thì mình làm thế nào? Cái này thì cô ấy đang làm là ribbing, các bạn ribbing, this one is ribbing, đó là như vậy, đó là ribbing. Ribbing này á là một cái kỹ thuật để học được gọi là ribbing, là nó liên quan tới cái lực chúng ta làm trên cái cọng tóc giữa ngón tay cái và cái lưng của cái lược, vuốt cái lưng của cái lược của ấy kéo căng cọng tóc lên như thế này, đó. Rồi cô đang làm và kết quả là bên kia. Đó. Rồi you can also ribbon the hair by pulling the thread while applying pressure between your thumb and the index finger. Thay vì các bạn có thể dùng cái lưng của cái lược, các bạn có thể dùng ngón cái và ngón index là ngón trỏ ha, để khi đến cuối cọng tóc. Một kỹ thuật nữa người ta gọi là điêu khắc, tinker slide from a shaping and form without lifting the hair from the head. Cái này chúng ta sẽ cái lọn quăng sẽ được chẻ ra khỏi cái định hình tóc, các bạn đặt cái quăng nó ra và các bạn tạo kiểu mà không cần nhấc cọng tóc ra khỏi da đầu để nằm trên da đầu, và cái đó được gọi là điêu khắc tóc. Các bạn có thể nhìn kết quả này sẽ ra cái hình này, và cái này người ta gọi là cái kết quả này, cái này là skip wave và rich curve. Cái rich curve là gì? Cái rich curve này các bạn, pink curve lays immediately behind or below a ridge to form a wave. So you have to create a finger wave first, and then you create the pink curve right after the ridge. Cái này người ta gọi là ridge curve, là mình phải kết hợp giữa finger wave, làm xong finger wave rồi chúng ta đặt cái pink curve ngay sau đó, nó gọi là ridge curve. Còn cái skip wave are two rows of ridge curve usually on the sides of the head. Skip wave create a strong wave pattern with the well-defined line between the waves. This technique represents a combination of finger wave and pink curve. Khi mà skip wave các bạn không làm dính liền với nhau mà các bạn làm cái ridge lên, ridge lên xong rồi các bạn làm cái pink curve và các bạn kéo dài nó xuống vào một cái tóc chỉ còn 2 đường vậy là đủ rồi. Nó gọi là skip wave. Skip wave là một kỹ thuật kết hợp giữa finger wave and pink curve. Okay, so skip wave is a combination between the finger wave and the pink curve, and normally we just need the two rows of the pink curve. That's it. Mình chỉ cần 2 hàng thôi là được ha. Cái này là taro curve or standing. Cái này cái taro bên đây, you let the hair stand in the form of the barrel. Cái này chúng ta dùng cái pink curve các bạn, nhưng mà chúng ta tự tạo cái lọn quăng đó bằng cái ngón tay của mình á, và rồi các bạn kẹp giữ nó kia nó lại bằng cái pink. Các bạn lấy gọng tóc các bạn ấy lên kẹp lại. Thay vì các bạn có cái roller ở trên giữa thì các bạn đây làm không có roller thôi, và cho nó đứng vào tóc nó mỏng như vậy. Barrel. เมื่อวานนี้น้องเหมือนกับหายใจไม่ออกผมใส่เหนียงไปกดทับท่ออากาศหายใจไม่ออก Khi nào các bạn tạo một cái tổ phòng thì các bạn sẽ tạo cái stand up curve. แต่จะลงแล้วเพราะว่าหมดคาบแล้วจริงๆเป็นทั้งคืนว่าจะวันที่ 1เนี่ยคุยกับหมอใช่ไหมเดี๋ยวจะบอกหมอว่าสงสัยเหนียงมันปวดขาปวดคอหายใจไม่ออกคิดว่าว่ายน้ำอยู่อย่างเงี้ย nó có gai, cái này không có gai, cái này không cần dùng kẹp, còn cái này mình phải dùng kẹp. Nói chung cái nào mình muốn đưa vô máy cũng được hết, cái này cũng vậy luôn. Cái này mình cũng đưa máy cũng được, chứ mình không cần dùng kẹp thôi. So what is the difference between this and this? So this one, the heat will go together,
but with this one you don't need to use the peak. That's it. Okay. Speed. Roller holds the equivalent of 2/4 stand up curve. Tốc độ ống cuốn tương đương với 2 đến 4 lọn xăng đất. The roller holds equivalent of 2 or 4 stand up curve. Nếu các bạn làm cái peak curve thì tóc nó ngắn nhỏ, còn nếu các bạn dùng cái roller thì cái tóc của nó gộp lại thì cũng được từ 2 cho tới 4 cái. Nếu các bạn làm 2 cho tới 4 cái peak curve thì nó ít tóc, nhưng mà nếu các bạn dùng cái roller thì nó lợi là nó lòng nó làm được nhiều tóc. So with you use the roller so you can combine the hair together. So it is equivalent of from 2 to 4 stand up curve. Increase strength. Hair erect around a local roller with tension, but give stronger, longer lasting set. If you do the peak curves without tension, so the hair is not so strong, the curve is not so strong. But if you put the roller on with strength and then you make it, the curve lasts longer. Thành ra cái peak curve các bạn có lọn quăng nó không có bền vững bằng khi các bạn đặt lên cái roller. Cái roller thì kéo căng thì cái tóc nó hơi thay đổi cái kết cấu một chút thì nó sẽ giữ được cái lọn quăng lâu hơn. Greater creativity. Roller come in variety shape, width and size. Cái này các bạn thấy nó làm rất là nhiều kích cỡ khác nhau này các bạn. Loại này hoặc loại này. Cái loại này thì có thể để dùng những cái này để chọn những cái lỗ, còn cái này thì không คนนี้เนปาล và khi mà các bạn làm xong rồi các bạn cũng giữ cái roller này nó nằm đúng vị trí thì các bạn dùng cái này chọn vô nó giữ nó lại. And this is a variety of ข้างหลัง roller. นู้ So this น one เม็กซิโก elasticity. Cái này là dùng bằng điện các bạn. อันนี้ข้างนู้นเวียดนาม Cô thấy nó bán น่ารัก như cái dùngอีเซยูเลิฟดีนู่นกลุ่มนู้นกลุ่มคนรวยนู่นกลุ่มนู้นดูโฟกัสได้เปล่าเนี่ยนู่น3 สาว 4 สาวนี่กลุ่มคนรวยอันนั้นกลุ่มคนรวย nghĩ đó, một cái này ขับ nó có chịu âm เมื่อ đặt ขับ lấy ra อะไรวะมัสเตน nó hâm nóng เรีย này น là nó có máy hâm nóng. Cô có đấy nó có nghĩa là một cái máy nó có nhiều ống để เขามาเอาชั่วโมงกัน ขับมาสเตนมันเรียนนะ The area on the scalp is on the base. So the stem is here and the curve is formed here. อีกคน Okay. ขับ BM Look at this one. Do you think what kind of curve it is? On ไม่ base, on ไม่ base. ไม่ได้ยากแต่พูดถึงว่าถ้านักเรียนมันแบบรุ่นเก่าสมมติว่าใกล้จะจบแล้วเขาจะย้ายกระเถิบลงไปเรื่อยๆ You see that the angle is around อย่างเนี้ย 45 degrees. ถ้าไม่มีนักเรียนไหนมาเขาก็นั่งตรงนี้ เพราะว่ามันทางออกทางเข้ามันง่าย แต่ถ้ามีเราก็ต้องย้ายไปตัวที่สอง 45 độ thì nó phải là optics. Okay. เอามารถจิ๊บพี่มาจักรยาน C-shaped curve. Cái này là when you use the roller set, only one round. With this one, okay, it's okay. If you have this kind of roller, you can do like this one, only one round. So it is different from when you do the hair on the permanent curve. The hair must be go 2.5 round. But for with roller set, you don't need to go 2.5 round. Với kỹ thuật chúng ta uốn tóc mà bệnh viện các bạn tóc phải quấn lên trên cái đó 2,5 vòng. Nhưng mà khi chúng ta đào kiểu không nhất thiết phải đi 2,5 vòng. Nếu các bạn có cái roller mà nó có gai nó giữ lại thì các bạn chỉ cần một vòng là đủ rồi. Ok. Rồi. Wave gợn sóng. Và cái này là curve. Nếu các bạn có muốn lọt xăng thì nó phải 2,5. Giỡn thì nó không cần đủ vòng, nhưng mà lọt quăng bắt buộc nó phải đủ vòng thì nó mới ra được cái lọt quăng như này. วันนี้ซื้อเลยนะได้ตัดผมเล่นตัดผม So for example, the same hair length, but if you use bigger rod, it go only one round, so it creates wave. Okay. But if you go a little bit
smaller roller and then you will go 2.5 one and turn 3 curve ได้ปะ Thôi, nếu mà với cái này các bạn có thể dùng